Và bây giờ như thường lệ là tiết mục giới thiệu phòng cho mọi người xem. Đây là phòng của Vinh nha, tại khách sạn Kavotagu ở Mykonos, Hy Lạp. Đầu tiên vào phía bên phải sẽ có phòng để đồ quần áo của Vinh. Đó, để sẵn hết rồi. Đây, màu trắng mà Vinh yêu thích tại xứ sở Hy Lạp đây. Bên tay phải tiếp tục của Vinh là phòng tắm. Đó, đối diện là phòng tắm nè. Cái gương này của Vinh xoay được. Đó, thiết kế rất là đẹp. Rửa mặt ha. Đây là mình có một cái bathroom này. Rồi đây là toilet. Toilet lại có một cái bày rửa mặt riêng này nữa. Ok. Đây mình có sofa. Giường ngủ. Và cái view của Vinh đây. Phòng của Vinh thì Vinh book hơi trễ cho nên chỉ book được jacuzzi thôi, không có book được có hồ bơi riêng trong phòng. Đó. Này thì ngày hơi gió. Okay. Căn phòng này có giá khoảng 25 triệu một đêm nha các bạn. Khách sạn này là một trong những khách sạn đẹp nhất tại Mykonos. Chi tiết thêm một chút xíu, mình sẽ có menu cái kiểu ở đây, rồi brochure giới thiệu spa, breakfast nè. Breakfast ở đây từ 8 tới 1 giờ trưa luôn. Mọi người cũng có thể thấy giá trung bình cho các món ăn salad này nọ nè, 19, 25, 27 euro. Rồi snack mình có beef burger, pizza thì 26 euro. Bên này mình có bò ribeye thì 44 euro. Giá cũng nói chung là không có quá cao so với một cái nơi đẹp và cao cấp như thế này. Khi mà đi tới đây rồi, đi tới Mykonos nói khách sạn Kavotagu thì ai không biết nha các bạn. Nếu các bạn có lên Instagram xem thì thấy là có hơn khoảng 1.400.000 người follow ở trên Instagram. Ok. Giờ mình sẽ thay đồ. Mình chọn bộ đồ này mặc để xuống phố ở tại Mykonos. Chắc là mọi người nếu mà theo dõi thì biết cũng Vinh hay mặc đồ của Brooks Brothers mà Vinh shop ở Sài Gòn Center, Takashimaya quận nhất. Này Vinh sẽ mặc bộ này, quần này, áo này. Và Vinh đi Mykonos thì cuối mùa hè cho nên trời bắt đầu cũng trở gió hơi lạnh. Và thời điểm này thì tất nhiên là cuối mùa hè không còn nhộn nhịp đông người, nhưng mà được một cái là mọi thứ nó sẽ giá nó xuống một chút, vẫn còn kịp để các bạn đi. Chứ mà đi trễ hơn nữa sau tháng 9, tháng 10 bắt đầu trở đi là lạnh ha, không nên đi. Đi biển thì phải có nắng mới đẹp đúng không? Rồi nha, style Vinh sẽ mặc này. Nói luôn đi, đôi giày. Đôi giày thì Vinh chọn Dun London Việt Nam. Vinh phối đôi giày màu da bò này chung với bộ đồ đó. Chờ một phút biến hình. Mình xuống phố nha. Let's go. Loay hoay một hồi Vinh mới xuống được tới phố, cũng 4 giờ chiều. Bây giờ Vinh đang ngồi ở một cái nhà hàng cũng gần khách sạn của Vinh, và kế bên mọi người có thể thấy biển rất là đẹp. Và Vinh có thể thấy được nguyên cái view chính của town Mykonos phía bên kia rất là đẹp. Giờ bây giờ bắt đầu có nắng nên Vinh cảm thấy vui hơn.
Và từ trong hotel của Vinh thì có free xe van, xe bus thì chở mình tới ngay đầu cổng. Thật ra thì mình cũng, nếu mà mình si mình cũng có thể đi bộ, tại mọi thứ ở Mykonos rất là gần nha mọi người. Các bạn chỉ cần chịu khó đi bộ 5-10 phút là mình có thể đi vòng vòng chơi. Vinh đang ở nhà hàng Kavos. Vinh có rất là nhiều nguyên cái list để mà đi những cái nhà hàng, nhưng bây giờ đói bụng quá mà đi ngang thấy nguyên một cái quầy hải sản sống bên kia là Vinh thôi ngồi xuống đây ăn luôn. Rồi để cho mọi người tham khảo về giá nha. Salad ở đây khoảng 10 euro. Rồi mình có Vinh thích cái món fish market catch, tức là cá bắt tươi mỗi ngày, cá bắt được con gì thì bán con đó, thì giá khoảng 60 đến 120 euro cho 1 ký. Hôm nay thì Vinh kêu con lobster, kêu tôm hùm, kêu nửa con thôi. Vinh cũng không hết nguyên con thì kêu là 36 euro cho nửa con tôm hùm. Và Vinh kêu một cái phần hải sản tổng hợp, trong đó có luôn cái phần con cá tươi mà bắt ngày hôm nay, thì phần đó là 70 euro nữa. Thì bữa này khoảng 100 euro. Mà Vinh hy vọng là ngon, tại vì giờ Vinh đói bụng lắm rồi. Cảnh đẹp thiệt tình luôn, đẹp lắm luôn, nó đẹp mà mê mẩn luôn. Mọi người thấy sao chứ Vinh thấy giá 100 euro nhưng mà ra vậy xứng đáng quá đúng không? Phần ăn to như vậy nè, rất là tươi nha. Trong này Vinh có mực, vẹm, cá, tôm, salad bên này và con tôm hùm ở bên này. Chắc cũng không biết review gì, cái này là chỉ có grill lên ăn tươi sống thôi, ngon lành. Không? Mình ăn nha. Cảm giác của Vinh bây giờ bị đơ á mọi người, tại vì đúng cái loại Vinh thích luôn. Bông giấy nào màu trắng mà nổi tiếng nào giờ Vinh coi trên hình mà Vinh đã tới được đây rồi. Giờ đây Vinh rất là vui và hạnh phúc. Và Vinh thấy là ở ngoài nó còn đẹp hơn ở trong hình rất là nhiều lần nữa. Các bạn coi chừng đi tới đây mình sẽ bị lạc lối á. Bởi vì mỗi một ngõ ngách thì mình cứ đi, mình thôi cả hơn, nhiều khi mình cứ để bản thân mình đi lạc, mình sẽ khám phá được rất là nhiều điều hay và đẹp, biết đâu được. Rồi cái điểm sau lưng Vinh bây giờ là tiệm Happiness, rất là nổi tiếng trên Instagram. Vinh thách mọi người đến đây chụp được một tấm hình mà không có dính khách tourist, bởi vì nãy giờ Vinh chờ cũng lâu lắm rồi mà vẫn dính người ta. Cái chỗ này là một cái cửa hàng mà nằm ngay giữa ngã ba, rất là đẹp. Hợp với bộ đồ. Có hợp không? Để coi thử. Mình mua cái giỏ này 20 euro để bỏ đồ. Một cái magnet là 3 euro. Thấy cũng hợp với đây mà. Đây là windmill của Mykonos. Trời, đứng dưới này gió thổi cũng bay bên luôn á.
Vào lúc này là đang hoàng hôn cho nên cảnh rất là đẹp, và cũng như những cái địa điểm khác thì nơi đây rất là nổi tiếng để cho du khách tới chụp hình. Và chắc các bạn thắc mắc cái cối xay gió này để làm gì, thì thế kỷ thứ 16 người ta sử dụng trong nông nghiệp, nhưng mà tới thế kỷ thứ 20 thì cái kỹ thuật này nó không có còn được áp dụng nữa. Thời đại phát triển văn minh hơn thì bây giờ nó trở thành một cái điểm đẹp để cho mọi người tới tham quan du lịch thôi, chụp hình. Mọi người thấy đẹp không? Khu này người ta gọi là Little Venice, như mọi người thấy những cái ngôi nhà đủ màu sắc nằm cạnh bãi biển, sóng vỗ về rất là đẹp ha, rất là giống với khu Venice ở Ý. Đây là ngày thứ hai Vinh ở Mykonos và Vinh muốn dành ngày hôm nay relax, thư giãn hơn một tí. Ngày hôm qua thì Vinh đã tranh thủ giới thiệu đến mọi người rất là nhiều điểm tham quan rồi ha. Và các bạn ơi, nếu mà mình tới Mykonos và các bạn muốn tắm biển á, thì Vinh khuyên mọi người đến phía bên kia của đảo Mykonos là có bãi biển Sauro Beach nha. Ở đây thì gió ít hơn và biển nước rất là trong, và Vinh thấy mọi người tắm biển rất là nhiều. Còn cái phía mà bên Mykonos Town mình ở bên kia thị trấn thì không có thấy ai tắm biển hết, và hầu như bên đó nó gió nhiều quá và nước lạnh hơn rất nhiều. Bên này thì nắng ấm hơn, cho nên mọi người qua phía bên này, cách Mykonos Town khoảng 5 cây số, mình phải đi bằng taxi hoặc là đi bus, hoặc tiện hơn nữa các bạn cũng có thể thuê xe máy để tự lái. Sát ngay cạnh bãi biển Sauro Beach sẽ có một khu luxury shopping dành cho tất cả mọi người yêu thích hàng hiệu. Trong này có tất cả đầy đủ những thương hiệu nổi tiếng nhất và mắc tiền nhất: Louis Vuitton, Dior, Gucci, Balenciaga. Nhưng mà tất cả những cái tiệm ở đây á, nó nhỏ, mini, rất là dễ thương, không có giống những cái tiệm luxury mà shopping mình thấy ở các nước khác là rất là to và nhìn kiểu hiện đại. Còn ở đây thì họ thiết kế đúng theo cái kiểu phong cách của Hy Lạp luôn, rất là đặc biệt, rất là dễ thương. Levi, Burberry, Dior. Chiều hôm nay thì Vinh sẽ giới thiệu thêm cho mọi người một nhà hàng nữa ở tại Mykonos Town để mọi người có thêm cái thông tin về những cái ăn uống ở tại Mykonos Town nha. Đây là nhà hàng Nico Tavern. Thì Vinh nhìn qua thì Vinh thấy giá rất là tốt, không có nằm ngay cạnh sát biển, nhưng mà đồ ăn thì vẫn có đầy đủ hải sản, giống như hôm nay Vinh kêu bì Ý và lobster. Đây còn lobster bự như thế này. Phần ăn này của Vinh là 20 euro. Cũng trước đó cũng dọn bánh mì lên đầy đủ, nước ngọt thì Vinh kêu rồi nè. Bên này thì là cái phần tổng hợp các loại seafood chiên giòn lên. Phần này là 25 euro thôi. Trong này có tôm, mực, cá. Vinh thấy nhà hàng này á, tại sao Vinh vào, bởi vì Vinh cũng đi tìm nha, bởi vì thấy rất là nhiều cái review được điểm cao và mọi người đánh giá rất là tốt. Mà quả thiệt tới đây thấy ăn đông lắm luôn. Vinh nghĩ giá như thế này mà ở Mykonos là tương đối là ok rồi đó. Bởi vì đây là cái đất du lịch mà, cho nên mọi thứ mình phải chịu có mắc tí xíu. Với lại Vinh muốn nói thêm cái thông tin cũng
khá quan trọng. Nếu mà các bạn muốn đi du lịch mà qua bên Mykonos thì mình nên đi cái khoảng thời gian là mùa hè, bởi vì khoảng từ tháng 10 trở đi, mùa thu đông ở đây sẽ rất là lạnh và không có nhiều ánh nắng, cho nên là cảnh sẽ không có đẹp nữa. Và thường là người dân ở tại Mykonos thì tháng 11 trở đi, tháng 10, tháng 1 trở đi cho tới khoảng tháng 4, tháng 5 năm sau là khoảng thời gian người ta nghỉ ngơi, sẽ rất là ít những cái cửa hàng cũng như là những cái dịch vụ người ta hoạt động. Các bạn nhớ nha, nếu mình đi nhớ chỉ đi mùa hè thôi. Ngay tại thời điểm mình đi thì cuối hè cho nên giá cũng xuống một chút xíu, khá là tốt cho mọi người. Các dịch vụ này nọ thì nó ở đây thì giá nó cũng không có cố định, mùa cao điểm nó còn lên rất là nhiều, rất là mắc. Cái này là tôm ủ ni ha, và ở đây thì do hội chung là tôm lobster thôi. Và các bạn nhớ tôm ủ ni mình ăn ở trong tập nào của bên Passport không? Mình có làm rồi, có quay rồi, mọi người nhớ không? Đây là đêm thứ hai Vinh ở Mykonos rồi, và buổi tối thì như các bạn thấy là Vinh cũng phải có áo khoác. Thời tiết bắt đầu se lạnh. Đây là cuối tháng 9. Thì đó, mọi người đi thì nhớ là trên đảo thì ban ngày thì có thể nóng, nhưng mà ban đêm thì mình cũng nhớ có cái áo khoác nhẹ. Không khí ban đêm thì cũng vui y như ban ngày vậy đó. Bây giờ thì Vinh đang đi tìm đồ ăn tối để Vinh ăn, cũng có rất là nhiều sự lựa chọn. Có sushi, có đồ ăn Ý, có đồ ăn Hy Lạp. Rất là nhiều những cái nhà hàng ngon và rất là ấm cúng. Mình thấy người ta ngồi ăn đầy ắp vậy luôn á. Bây giờ là 10 giờ đêm mà mọi người cũng thấy là ở đây Mykonos rất là nhộn nhịp và các cửa hàng, nhà hàng, quán ăn vẫn hoạt động bình thường nha. Và Vinh biết là mùa cao điểm á, là sẽ mở tới 2 giờ sáng luôn. Và bây giờ bắt đầu vào mùa thấp điểm rồi, cho nên là những cái cửa hàng sẽ tùy vào chủ cửa hàng bán tới giờ nào đó thì sẽ không có cố định. Nhưng mà mọi người yên tâm là khi mình đến Mykonos chơi, miễn là đừng có cái mùa họ đóng cửa thôi, là mùa đông và mùa xuân thì quá lạnh. Còn thời gian còn lại thì mọi người tới đây chơi yên tâm là các dịch vụ vẫn hoạt động bình thường. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình này của Vinh ở Mykonos. Và nếu các bạn thích thì nhớ like và comment cho Vinh biết nha. Share clip này nữa. Hẹn gặp mọi người ở tập sau ở tại Santorini.